Bạn đã bao giờ nhìn thấy một chiếc xe tăng ở ngoài đời hay chưa? Nếu chưa, có thể bạn xem trên TV hoặc trên mạng. Chắc chắn ấn tượng đầu tiên của bạn là nó rất to, nó rất hầm hố và nó vô cùng nặng nề. Một chiếc xe tăng chiến đấu hiện đại nặng khoảng 60 đến 70 tấn. Vâng, 70 tấn, một khối lượng khổng lồ này tương đương với cả chục con voi trưởng thành cộng lại, hay bằng cả một đàn trâu mộng gộp chung. Trọng lượng kinh khủng như vậy cũng có lý do. Xe tăng phải cõng trên mình rất nhiều thứ, nào là những lớp vỏ thép dày cộp để chống đạn, nào là một khẩu pháo to đùng ở trên nóc, nào là hàng tá đạn dược, hàng trăm lít nhiên liệu, và tất nhiên là cả những người lính ngồi bên trong nữa. Với một cỗ máy nặng đến mức kinh khủng như vậy, một câu hỏi nảy ra trong đầu chúng ta, đó là tại sao người ta không lắp bánh xe cao su cho nó? Ô tô chở nặng mấy cũng dùng bánh cao su cơ mà, siêu xe chạy nhanh vun vút cũng dùng bánh cao su. Thậm chí máy bay nặng hàng trăm tấn khi hạ cánh xuống đường băng cũng dùng lốp cao su. Vậy tại sao xe tăng lại kiên quyết nói không với lốp cao su? Tại sao nó lại phải quấn quanh mình một hệ thống dây xích sắt nặng nề, di chuyển cồng kềnh và trông có phần bất tiện như vậy? Nhiều người đoán rằng lốp cao su sẽ bị xẹp khi đi ra chiến trường. Điều đó đúng nhưng chưa đủ. Công nghệ ngày nay hoàn toàn làm ra được những loại lốp cao su đặc biệt hoặc những loại lốp chống đạn siêu cứng. Lý do thực sự đằng sau hệ thống xích sắt này hay ho hơn rất nhiều. Nó liên quan đến một hiện tượng vật lý cực kỳ thú vị. Hiện tượng này giải quyết một bài toán sống còn trên chiến trường. Bài toán đó mang tên áp suất mặt đất. Để hiểu tại sao xe tăng vẫn đang nói không với lốp cao su, chúng ta hãy nói về một ví dụ cực kỳ gần gũi như thế này. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên một bãi bùn lầy, trời vừa mưa xong, đất rất nhão và mềm. Bây giờ hai người cùng đi qua bãi bùn đó. Người thứ nhất là một cô gái nhỏ nhắn, nặng khoảng 40 cân. Cô ấy mang một đôi giày cao gót. Gót giày rất nhọn, diện tích chạm đất chỉ bé bằng đầu ngón tay. Người thứ hai là một anh chàng to béo nặng đến 90 cân, nhưng anh này lại mang một đôi giày to như đôi giày trượt tuyết. Đế giày là một tấm ván rất to, bè và dài thượt. Theo bạn, ai sẽ bị lún xuống? Câu trả lời rất rõ ràng, cô gái 45 cân sẽ bị lún xuống bùn ngay lập tức. Gót giày nhọn sẽ cắm phập xuống lớp đất mềm. Trong khi đó, anh chàng 90 cân lại lướt qua bãi bùn một cách cực kỳ dễ dàng. Tại sao lại có chuyện ngược đời như vậy? Rõ ràng anh chàng kia nặng gấp đôi cô gái cơ mà. Đó chính là bí mật của áp suất mặt đất. Trọng lượng không phải yếu tố duy nhất quyết định việc bạn có bị lún hay không. Diện tích tiếp xúc với mặt đất mới là thứ quyết định tất cả. Khi cô gái mang giày cao gót, toàn bộ 45 cân của cô ấy dồn hết vào một điểm bé xíu ở gót chân. Áp lực đè xuống đất chỗ đó là cực kỳ lớn. Đất mềm không chịu nổi lực đè này nên nó vỡ ra và nhường chỗ. Kết quả là cô gái bị lún. Nhưng với anh chàng mang giày ván trượt, toàn bộ 90 cân của anh ta được dàn đều ra một mặt phẳng đất rộng. Tấm ván trải dài từ mũi chân đến gót chân và bè ra hai bên. Mỗi 1 cm vuông đất bên dưới phải chịu một lực rất nhỏ, vì thế nền đất không bị vỡ rạc và anh ta hoàn toàn không bị lún. Vật lý gọi đó là sự phân tán lực. Bây giờ chúng ta hãy mang bài toán này áp dụng cho con quái thú bằng thép nhé. Chiếc xe tăng nặng 70 tấn. Nếu bạn lắp cho nó 8 cái lốp cao su to đùng đi chăng nữa thì phần lốp thực sự chạm mặt đất cũng chỉ bằng vài tờ giấy. Hãy nghĩ xem, 70 tấn đè lên một diện tích bằng vài tờ giấy, áp lực lúc đó sẽ kinh hoàng đến mức nào. Nếu xe tăng chạy trên đường nhựa cứng thì không sao, đường nhựa thì chịu được. Nhưng chiến trường thì làm gì có đường nhựa để sẵn mà đi. Chiến trường là những cánh đồng sũng nước, chiến trường là những khu rừng rậm đất xốp, là những bãi cát sa mạc, là những trận địa đầy hố bom và bùn lầy nhão nhoét. Nếu dùng bánh lốp, ngay khi xe tăng lăn bánh xuống bùn, 8 cái lốp sẽ lập tức cắm phập xuống đất như 8 cái cọc bê tông nhồi. Xe tăng sẽ tự đào hố chôn mình ngay tại chỗ, không cần đánh đấm gì nữa. Nhưng với hệ thống bánh xích thì sao? Giải xích giống như đôi giày trượt tuyết khổng lồ, nó rộng cả gần 1 mét, nó dài 5 hoặc 6 mét ở mỗi bên và ôm trọn hai bên hông xe. Nhờ diện tích tiếp xúc khổng lồ này, toàn bộ khối lượng nặng 70 tấn của xe tăng được dàn đều ra một bề mặt cực kỳ rộng lớn. Kết quả là gì? Một sự thật nghe vô lý nhưng lại hoàn toàn thuyết phục, đó là lực đè lên mặt đất của một chiếc xe tăng 70 tấn lại nhẹ hơn lực đè từ gót giày của cô gái 45 cân kia. Thực sự là như vậy. Áp suất mặt đất của xe tăng là rất nhỏ. Nhờ mẹo phân tán lực đỉnh cao này, con quái vật 70 tấn có thể ung dung bò qua đầm lầy. Nó có thể lướt êm trên bề mặt cát mịn và không bao giờ lo bị sa lầy hay kẹt cứng. Đó là phép màu đầu tiên của những giải xích sắt. Chuyện chiếc xe tăng nhẹ tựa lông hồng trên mặt bùn mới chỉ là một nửa của vấn đề. Cái hay thứ hai của giải xích sắt là khả năng tự làm đường. Bánh xe lăn tới đâu, nó tiếp xúc và nếm trải mặt đất tới đó. Sai bánh lốp đi đến những cái chỗ khó là khóc thét, bánh xe sẽ rơi ngay xuống hố ngay lập tức hoặc bị mắc kẹt lại. Nhưng bánh xe tăng với bánh xích thì lại vận hành theo một cách hoàn toàn khác biệt. Xe tăng không lăn bánh trực tiếp trên mặt đất. Hãy nhìn vào hệ thống bánh xích của nó.
Khi xe tăng tiến về phía trước, rải xích thép liên tục nhả ra, trải xuống đất thành một con đường cứng cáp. Sau đó, các bánh xe tròn cứ thế lăn trên con đường thép bằng phẳng đó. Lăn qua rồi, rải xích lại được cuốn lên ở phía sau. Cứ tuần hoàn và liên tục như vậy. Như vậy, xe tăng thực chất luôn mang một con đường riêng của chính mình. Nó tự trải đường ra để đi mọi lúc mọi nơi. Gặp hố bom nó vượt qua dễ dàng. Gặp tường gạch đổ nát ngổn ngang, nó trườn lên, lướt qua ngon Gặp gốc cây to, nó cũng bò qua nhẹ nhàng. Và chưa hết, mặt ngoài tiếp xúc với đất của rải xích sắt không hề nhẵn bóng một chút nào. Người ta đúc những cái vấu thép mô lồi lõm ở trên đó. Không bao giờ có chuyện xe tăng bị trượt bánh hay xoay tít tại chỗ, rồ ga một cách bất lực như ô tô bị sa lầy. Lực kéo của xích sắt mạnh đến mức nó có thể ủi bay mọi chướng ngại vật cản đường. Nó có thể bám đất để leo lên những con dốc cực kỳ đứng. Lý do thứ ba, và cũng là lý do mang tính sống còn nhất, sự bền bỉ và dẻo dai giữa làn mưa bom bão đạn. Cao su sẽ bị xịt lốp. Tại sao không dùng lốp đặc cao su, không bơm hơi? Lốp cao su đặc thì rất nặng và khả năng giảm xóc của nó cực kỳ kém. Chạy xóc là muốn tung ruột gan. Và nếu trúng đạn, ví dụ như là pháo cỡ lớn, thì lốp cao su đặc đó vẫn bị xé nát và phá hủy như những cấu trúc chịu lực bình thường. Hơn nữa, nếu lốp cao su hỏng rách, bạn làm sao để thay nó giữa trận địa? Sẽ cần một cái kích thủy lực siêu khỏe để nhấc bổng xe nặng mấy chục tấn lên. Cần đồ nghề cơ khí chuyên dụng to đùng để tháo từng con ốc khổng lồ. Thậm chí phải gọi cả một chiếc xe cứu hộ chuyên trách. Với xe tăng, nếu quả mìn nổ làm đứt vài rải xích thì thường chỉ có một vài mắt xích ngay tại vị trí vụ nổ là bị biến dạng và gãy hỏng, chứ không có cả rải xích đâu. Lúc này kíp lái xe ngoan cường bên trong có thể mở nắp pháo chui ra ngoài. Họ mang theo vài món đồ lỉnh kỉnh như là xà beng, búa tạ và vài chốt mắt dự phòng bên hông xe. Họ dùng sức vung búa và nạy xà beng tung cái chốt hỏng ra, vứt bỏ mắt xích bị nứt ra ngoài. Sau đó dùng cáp kéo tời để kéo hai đầu xích còn lại gần nhau, cắm một cái chốt mới vào lỗ và dùng búa tạ đóng thật chặt lại. Vậy là toàn bộ quá trình sửa chữa thủ công này chỉ mất khoảng 30 đến 45 phút. Nghe xích sắt thần thánh và hoàn hảo như vậy, chắc các bạn sẽ nghĩ, thế thì quân đội hãy cứ dùng xích sắt hết cho mọi loại xe cộ đi. Cần gì phải chế tạo lốp cao su quân sự nữa làm gì cho mệt. Nhưng trên đời này không có gì đó là hoàn hảo tuyệt đối cả. Mọi sự lựa chọn đều có cái giá phải trả của nó. Trong quân đội ngày nay, có rất nhiều những chiếc xe bọc thép chở lính vẫn dùng cấu hình 8 bánh lốp cao su to đùng. Tại sao lại như vậy? Lý do rất đơn giản, đó là vì xe chạy bằng bánh lốp thì chạy rất nhanh. Quay trở lại với xe tăng. Tóm lại, câu trả lời cho việc xe tăng không dùng lốp cao su cực kỳ đơn giản và dễ hiểu. Nó không dùng lốp cao su vì lốp cao su mềm mỏng không gánh nổi sức nặng 70 tấn khổng lồ của nó. Nếu dùng, bánh lốp sẽ cắm phập xuống bùn lầy mềm nhão, tự đào hố chôn mình và xe không thể nhúc nhích nổi dù chỉ nửa mét. Giải xích thép ra đời để giải quyết mọi vấn đề hóc búa đó. Nó giúp phân tán dàn đều trọng lượng ra diện tích lớn, giúp chiếc xe nặng nề nổi êm ái trên bùn. Nó tự trải đường cho xe chạy nhẹ nhàng qua rãnh sâu hố bom. Nó cũng vô cùng bền bỉ và gan lì, đứt lúc nào thì có thể nối được ngay tại chỗ lúc đó. Việc sử dụng băng xích không hề là sự lạc hậu hay lỗi thời của công nghệ. Ngược lại, đó là sự lựa chọn duy nhất, đúng đắn và hoàn hảo nhất của khoa học vật lý nhằm mục đích tạo ra một cỗ máy chiến tranh vững chãi và không thể bị khuất phục trên mọi nẻo đường nguy hiểm nhất. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.